Hầu hết các mối quan hệ yêu đương được hình thành và lớn lên theo thời gian, với trình tự lần lượt là lần hẹn hò đầu tiên, nụ hôn đầu tiên, lần gần gũi đầu tiên, xung đột và sau đó là kết hôn. Nhưng điều gì sẽ xảy ra khi trình tự ấy bị đảo ngược? Chúng tôi bịt mắt hai người tham gia chương trình và cho họ trải nghiệm mối quan hệ theo trình tự đảo ngược. Hãy xem họ sẽ cảm nhận như thế nào nhé. Xin chào tất cả các bạn đã đến với chương trình Hẹn hò giấu mặt của BitVN. Yêu thì mình sẽ có lần hẹn hò đầu tiên. Sau khi mà hẹn hò xong cảm thấy thích nhau thì mình yêu nhau, mình sẽ có nụ hôn đầu tiên. Mà hôn nhau xong rồi thì mình sẽ có những lần gần gũi đầu tiên. Mà gần gũi xong rồi thì yêu đương không thể tránh được những xung đột, những cãi vã, đúng không? Thì nếu như mà chúng ta có thể trải qua được những cái bước thăng trầm đó thì chúng ta sẽ tiến tới hôn nhân. Đấy là quan điểm của anh. Còn nếu như mà các trình tự đấy lại bị đảo ngược lại thì thế nào nhỉ? Anh cũng chưa thử bao giờ nhưng mà anh rất tò mò và anh tin rằng các bạn khán giả của BitVN cũng rất là tò mò về điều đó. Vậy thì các bạn ơi, hãy nhớ đăng ký và xem những người trải nghiệm của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay là ai và như thế nào nhé. Trải nghiệm 1. Kết hôn. Mình tên là Diệp, năm nay mình 23 tuổi và mình đang làm make up. Chào mọi người, mình là Khôi, năm nay mình 22 tuổi và mình đang làm marketing media. Bây giờ hai các bạn cầm tay nhau đi ạ. Đây ạ, chú rể đưa tay ra rồi nhưng mà vẫn chưa thấy tay cô dâu ở đây. Rồi, bây giờ xin mời hai bạn chúng ta sẽ đọc lời tuyên thệ trong đám cưới của hai bạn. Trước khi đọc lời tuyên thệ thì chú rể xin đọc một câu thơ của mấy anh ở hàng nhậu. Là con chim có cánh có lông, làm người có vợ có chồng nó mới vui. Thì chú rể xin tuyên thệ với tư cách là người chồng thì mình xin hứa sẽ làm tròn bổn phận của người chồng với cô dâu đến đầu bạc răng long. Với tư cách là một người vợ thì em sẽ chăm lo cho anh và gia đình của mình một cuộc sống ấm áp và hạnh phúc nhất. Em có đồng ý làm vợ anh không? Em đồng ý. Anh có đồng ý làm chồng của em không? Anh đồng ý. Là từ bây giờ các bạn đã chính thức trở thành vợ chồng của nhau. Lúc ý thì mình cảm thấy nó cũng khá là hồi hộp, nó cũng thú vị. Em thấy rất sướng á, tại vì chưa bao giờ em được cưới vợ. Kiểu như là trải nghiệm mới khá là lạ. Không biết chú rể có đứng gần cô dâu không, mà cô dâu thơm quá. Mình hít từ đấy. Với cả tay mình hơi lạnh ý, nhưng mà người ta bảo đàn ông tay lạnh thì là trung tình. Nên chúc mừng cô dâu cưới một người chồng trung tình. Lãng mạn quá. Trải nghiệm 2. Xung đột. Và bây giờ thì chương trình sẽ cho các bạn một thử thách. Bắt đầu. Em khá là hoang mang tại vì em không biết cái gì xảy ra, tự nhiên em bị tát đốt vào mặt. Em thấy cái tát đấy khá là đau. Trong tình huống như vậy thì bạn đang sẽ xử lý thế nào? Xử lý thế nào đấy ạ? Chỉ che mặt thôi ạ. Tại vì em không đánh con gái, em không thể tát lại được. Sao tự dưng lại bị em tát à? Đấy là hỏi lý do ấy. Đúng rồi, lý do tại sao có cái tát đấy ạ? Có lý do thì sẽ tìm cách giải quyết. Còn nếu mà giải quyết rồi là sau vẫn ăn tát nữa thì em sẽ tìm cách để phòng vệ. Lý do là vì tại sao anh lại nói dối em? Khi mà em hỏi là hôm nay anh có về ăn tối không thì anh bảo là anh bận. Nhưng mà em có gọi lên trên là mọi người nói là hôm nay anh đã đi về rồi, không phải ở lại công ty. Thực ra là anh chưa bao giờ nói dối em. Thực ra là hồi bé mình bị mẹ đánh rất nhiều vì tội nói dối. Nên là chắc là lần này lần đầu tiên nói dối thì chắc là lý do nào đột xuất. Chẳng hạn như là đi chơi với bạn trai, các bạn con trai. Chứ không có cái lý do nói dối để đi gọi là
Chim chuột này lọng được. Theo tôi thấy thì bạn nam ở đấy rất là trung thủy, trung tình và chân thật. Còn bạn nữ thì bạn đã có thêm lòng tin ở bạn nam chưa? Một chút. một chút là có hy vọng rồi. Đầu tiên mình hiểu lầm mình sai mà cái hành động đấy của mình đã là nóng vội thì chắc chắn là mình phải xin lỗi chồng mình. Em xin lỗi tại vì lúc nãy là em nóng quá thì em có hát chồng. Thì chấp nhận lời xin lỗi nhưng mà không xin lỗi bằng mồm nhé. Rồi, ôi ông này ơi. Chồng chưa ăn tối đúng không? Thì vợ sẽ nấu món mà chồng thích. Đấy, thế là tình cảm được đi lên rồi đúng không? Đi lên qua cái dạ dày. Ok, và vừa rồi thì các bạn đã hoàn thành rất là tốt và xuất sắc thử thách tình huống đầu tiên của chương trình đưa ra. Chúc mừng các bạn đã thành công. Trải nghiệm 3, lần gần gũi đầu tiên. Rồi, và bây giờ thì xin mời các bạn sẽ cùng tiến đến phía giường và chúng ta sẽ cùng nằm xuống. Và bạn nữ sẽ nằm gối đầu tay lên tay của bạn nam nhé. Và các bạn sẽ có 3 phút để tâm sự, chia sẻ với nhau về cuộc sống, về công việc. Lại là một cảm giác sướng nữa. Không biết phải nói nó thế nào luôn. Đã bao nhiêu lâu rồi bạn chưa được yêu? Chắc là mình mới chia tay được khoảng 6 tháng. Hầu hết là bị rào cản ở gia đình, thế là phía sau là hai đứa chia tay. Mối quan hệ gần đây nhất là bằng tuổi, nhưng mà thực sự bằng tuổi thì cũng chắc là vẫn rất là trẻ con, cãi nhau rất là nhiều. Và cái lý do chính dẫn đến cái chia tay đấy là do cãi nhau quá nhiều. Vì mình muốn thực sự là có một cái mối quan hệ nghiêm túc và cái người yêu của mình sẽ tức là không có trẻ con ấy, có sự già dặn trong suy nghĩ cũng như là hành động. Thực ra thì mình cũng có tìm hiểu 1-2 người ấy, nhưng mà cảm thấy nó không đi đến đâu ấy. Đấy, chưa thể nên là chưa đến với một mối quan hệ mới nào cả. Và mình cần một người mà mình có thể tựa vào được ấy. Tại vì ví dụ như trước đây yêu bạn kia và bạn ấy không đủ mạnh mẽ để bảo vệ mình này, không bảo vệ chính kiến và tình yêu của bạn ấy được, và dẫn đến chia tay ấy. Nên ra là bây giờ để đến và tin tưởng và đến với một tình yêu mới thì thực ra mình cần sự tin tưởng ở một ai đấy. Hai cái mối quan hệ gần đây nhất mà dự bảo là không đến đâu ấy, thì cái lý do cụ thể của từng người là thế nào, hay là cả hai đều giống nhau? Không hẳn, cũng có thể là do là bây giờ mình cảm giác là mình không tin tưởng, mình không thấy có gì hứng thú vui cả, hay là kể cả nói chuyện mình không cuốn hay gì cả, thì mình cảm thấy không thích thì mình dừng lại. Vậy thì là nếu mà muốn tiến đến một mối quan hệ mới thì đầu tiên là mình cũng phải có tình cảm, đúng không? Và điều quan trọng thứ hai là Diệp muốn ở người yêu tiếp theo mình là phải có sự tin tưởng. Chắc chắn rồi, sự tin tưởng sẽ là được đặt lên hàng đầu luôn. 3 phút kết thúc. Chúc mừng các bạn đã thực hiện xong thử thách nằm trên giường tâm sự. Thêm 10 phút nữa rồi. Cái này là sau chương trình nhá. Bây giờ muốn hỏi một chút nhá. Bạn nam cảm thấy sau khi 3 phút vừa rồi tâm sự các bạn cảm thấy thế nào? Mình muốn là lần sau cái giường mà mình sẽ nằm là giường nhà mình, không phải giường đây. Xuất sắc. Mình không mong là cái giường này là giường của nhà mình mong là giường của nhà bạn nam. Nhà bạn nam có 2 cái giường, một cái giường để ngủ với cả một cái giường để ghê giống cái cầu trượt đi mọi người biết không? Nhưng mà em mà đi quay live mà ông ấy mà có cái giường đấy thì em cũng hơi lo lắng đấy. Bên đấy là giống em cảm giác này mất cái giường. Trải nghiệm 4, nụ hôn đầu tiên. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với một phần vô cùng hấp dẫn của chương trình. Đây là phần để mà các bạn có thể gần gũi nhau hơn nữa. Thì bây giờ mình xin mời các bạn sẽ xích lại gần nhau hơn nào. Và sau đó thì vừa lúc nãy mình nghe là bạn nam bạn ấy có nói là bạn nữ rất là thơm, đúng không? Chính xác. Thì bây giờ bạn có thể tìm một cái nơi nào, bộ phận nào trên cơ thể của bạn nữ mà tỏa ra cái hương thơm đấy để mà kiss cái. Có thể như là chúng tớ đây này. Nhưng mà các bạn cũng không thấy được đâu.
một người bạn đang bị mát rồi. Nào, thử thách bắt đầu, xin mời. Tiến lại gần hơn một chút. Rồi Trời ơi, nhìn người ta tình cảm thế. ôi mình cứ kiểu bị thích ý. Còn bây giờ thì đến lượt bạn nữ nhá. Đây là sự trả đòn của họ nữ đấy. Ui, ui, cũng ngọt ngào không kém đúng không Viu à? Em vừa nói câu gì nhỉ? Hỏi là ship cho em một ly trà đá kèm một cái thơm má thật lâu. Trải nghiệm 5. Lần hẹn hò đầu tiên. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với buổi hẹn hò đầu tiên. Và bây giờ thì các bạn có thể chia sẻ và làm quen để có thể hiểu rõ nhau hơn. Cảm giác như là đang ngồi ở nhà hàng đồ Âu. Chào bạn nhân viên. Mình là Khôi. Thì hiện tại thì mình đang là làm marketing media cho một công ty du học. Sở thích của mình thì cũng như mọi người thôi, là thích mọi thứ về nghệ thuật. Tại Diệp đang làm make up. Sở thích của bản thân thì nói chung là cũng như bao nhiêu cô gái khác thôi. Tức là sẽ rất là thích chủ động về kinh tế này, làm và đi du lịch. Đấy, và mua sắm. Mình thấy là những cái đôi yêu nhau ấy thì họ hay make up cho nhau ấy, thì mình rất sẵn lòng là một cái ui chết vào câu Bạn đang bối rối quá. mình cũng rất sẵn lòng nếu mà sau này mà mình có mối quan hệ gì thì mình có thể làm một cái mẫu mặt cho bạn. Mình cũng đang thiếu một mẫu ruột để make up. Thì nói chung là mình cũng thích nghệ thuật nên là mình cũng biểu diễn các thứ khá nhiều ấy. Thì mỗi lần mà biểu diễn thì cũng được make up. Và mọi người đều nhận xét là mình make up lên trông giống Hàn Quốc. Mình thì cái gì cũng chơi, hát, nhảy, múa. Số biết Rồi với anh này hát thử. hát tặng mình một đoạn nữa. Hát một đoạn là để xem bài gì hợp với cả cái khung cảnh này. Mọi người cho em nghĩ một lúc. Nếu trong cuộc đời thiếu vắng một tình yêu, nếu trong lòng anh thiếu em từng đêm, nhạc ru tiếng hát trôi với ơi em. Đấy, một đoạn thế thôi. Anh thực sự đấy. Hay. Giọng của bạn nam rất là ấm áp đúng không? Gia đình mình rất là thoải mái trong cái chuyện tình cảm, tại vì bố mẹ cũng không có rào cản cái gì cả. Tại vì thực sự mình là một đứa không phải là đứa ngoan cho lắm. Mình cũng yêu đương từ rất là sớm, từ cấp 2 ấy. Thế là bố mẹ cấm nhiều rồi nên là không được, thế nên là thôi đành thả. Thế là nhưng mà đúng lúc thả thì lại không có mối tình nào. Thế nên là đại loại là trong cái khoảng thời gian mà lần cuối cùng trong cái chuyện tình cảm là cuối tháng 3 ấy, thì đến bây giờ mình chưa cảm thấy thực sự thích một người nào nghiêm túc để có thể bắt đầu mối quan hệ. Thì lúc nãy cũng chia sẻ là cũng một khoảng thời gian khá lâu để chơi qua. Thì sau 2 cái lần mà không đến đâu được ấy, thì có sẵn sàng tiếp tục để tìm hiểu thêm một người nữa. Thực ra thì nhận lời mời đến với chương trình, đăng ký tham gia chương trình thì mình cũng đã có ý là muốn tìm hiểu rồi. Đấy, muốn cho mình một cơ hội. Thực ra có một cái khá là dở là mình có chơi với người yêu cũ ấy, thì mình vừa nói như thế thì Diệp có thấy có vấn đề gì về cái chuyện là mình vẫn chơi với người yêu cũ? Để mà thật lòng thì chắc chắn là mình sẽ không thích mối quan hệ giữa người yêu và người yêu cũ. Đấy là nói thật, mình sẽ hơi ích kỷ như thế. Thế đối với mình thì người yêu thì mình cũng không có một cái hình mẫu gì cả, và mình cũng không bao giờ tự đặt ra cho mình là phải theo một cái gì hết, mà mình chỉ cần là mình có một ai đấy cho mình một cảm giác là
sự an toàn, được che chở ấy, được yêu thương thế thôi. Có những lúc mà hai đứa cãi vã hay như nào ấy, ví dụ mình có thể là mình sẽ là người muốn buông, nhưng thực sự là mình đã yêu rồi, chắc chắn là mình sẽ không muốn buông người yêu của mình đâu. Thì mình muốn là cái người yêu của mình lầy hơn và sẽ luôn giữ mình lại. Và bây giờ thì chúng tôi sẽ đưa cho bạn chiếc bảng này, và các bạn có đồng ý hẹn hò với đối phương hay không thì hãy viết lên đây đáp án của mình có hoặc không. Và kết quả như thế nào thì hãy chờ đến cuối chương trình ạ. Bây giờ thì xin mời hai bạn chúng ta sẽ cùng đứng lên. Và khi mà chúng tôi hô 1, 2, 3, các bạn sẽ cùng bỏ khăn và chúng ta sẽ được nhìn thấy mặt nhau, mặt đối phương. Các bạn đã sẵn sàng chưa ạ? 3, 2, 1, 1. mở. Ngay cái giây phút mà em bỏ cái bịt mắt ra thì em xác định là sống chết kiểu gì em sẽ cưới bạn ý ạ. Cái ấn tượng đầu tiên vừa đập vào mắt cả là bạn ấy trẻ quá. Vậy đúng như gì nhỉ? Chắc là không nói được nữa thôi. Đúng như tưởng tượng ạ. Bạn ấy rất xinh đúng Vừa không? xinh vừa thơm. Thì chào Diệp, mình là Khôi, mình tuổi dần 98. Mình là Diệp, mình sinh năm 97. 97 ạ? Rồi, bắt tay một cái làm quen nào. Thế rồi, thế thì là từ nãy giờ là xưng hô bị sai rồi. Thì chắc là xưng hô lại đã. Sau này có gì thì xưng hô sau. Thì em chào chị. Em muốn lái chị. Rất chị yêu một người kém tuổi, thế là bị có vấn đề về lòng tin đúng không? Đúng rồi, bạn ấy không đủ tình yêu để giữ tình yêu của hai đứa khi mà gia đình ngăn cản. Thì bạn ấy... ok, thì em có thể chỉ cho chị điểm khác nhau giữa em và người ta là em cũng kém tuổi, nhưng em có sự tin tưởng. Đây là một người mà mình có thể là mình sẽ tìm hiểu, khá là tin tưởng, kiểu như thế. Cảm nhận của bạn nữ khi mà Gặp lại một người kém tuổi, cũng là một người kém tuổi. Có thể chắc là do em có duyên với cả kém tuổi. Thế em nghĩ sao nếu như chúng ta cất cánh một lần nữa? Trước khi chị ra quyết định thì em nói một câu ạ. Nhà em thì nói chung là cũng đủ ăn đủ tiêu. Thì xe máy ô tô, tàu thuyền có đủ cả, chỉ thiếu một cái máy bay thôi chị ạ. Bố mẹ em cũng rất mong muốn là em có một cái máy bay. Em rất mong muốn. Và em cũng muốn. Thế nên chị có thể suy nghĩ. Mình rất sợ cái kiểu chênh lệch ấy. Mình nhìn mình như kiểu là chị gái ấy. Rất là ngại cái vấn đề đấy. Ở trên tay của chúng tôi đang có câu trả lời của mỗi bạn rồi. Câu trả lời sẽ được đối chiếu ở phần cuối của chương trình. Thực ra thì cũng hơi bất ngờ về tuổi. Thì đấy, như tớ đã chia sẻ, tớ từng trải qua một cái gì như thế và phải dừng lại như thế nào thì bây giờ để mà nói là yêu lại một người ít tuổi nữa thì thực sự là cũng không đủ tự tin. Thì có những cái Diệp vừa nói thì mình muốn nói một câu mà mình rất thích, bởi vì mình muốn nói lại với Diệp là mình không sợ yêu sai, tại vì yêu sai thì mình có thể yêu lại từ đầu. Thế là tất cả những cái sai lầm trong tình yêu đều có thể làm lại. được rồi. Thì bây giờ mình muốn nghe quyết định của các bạn. Và xin mời hai bạn quay lưng vào nhau được không ạ? Và chúng ta sẽ đếm ngược 5 giây. 5 4 3 2 2,5 1. Vì anh đã yêu em dại khờ, đã yêu em dại khờ. Vì anh đã yêu em dại khờ.
cảm thấy sao về số vừa rồi ạ? Các bạn có thấy là cặp đôi của chúng tôi rất là đáng yêu và dễ thương không ạ? Và các bạn có muốn chính các bạn là những người trải nghiệm và tìm được một nửa còn lại không? Nếu như các bạn muốn thì hãy đăng ký và nhấn vào link dưới này và gọi cho hotline của chúng tôi nha. Và đừng quên like và share, subscribe cho BeatVN nha. Còn bây giờ thì đi ngủ ơi. Bye bye mọi người. Thứ bảy máu chảy về tim. Về tim. Về tim.